Alo, bạn hả? Sao? Hôm nay chủ nhật gì vui không? Đi chơi mình ghé để đi chơi nè. Cái gì? Vợ cho hả? Vợ biểu nhà giặt đồ hả? Trời ơi, tao đã nói với mày rồi. Cái việc giặt đồ, rửa chén, con cái là việc của phụ nữ, là việc của vợ. Còn mình đàn ông là gì? Đi làm ngoài đường, xong, đi nhậu, về nhà. Hiểu chưa? Sao? Đi không? Không đi hả? Mày sợ vợ quá. Được rồi, tao thay đồ tao đi chơi đây. Thôi à. Thì nói không nghe hết trơn. Đồ xong chưa? Xong rồi vậy. Rồi con đi vô rửa chén luôn kìa. Chồng biết rồi, giờ đi vô đi nha.